Thường thường thì chúng ta thấy nếu như mà căn hộ có 2 tháp như thế này á, thì thường thường khó lòng mà chúng ta có cái công viên nội khu lắm. Nhưng mà riêng cái dự án này thì nó khác anh chị ha. Anh chị có thể thấy là chúng ta có một cái diện tích công viên nội khu ở đây. Tổng diện tích đất của cái công viên nội khu này á, là nó lên tới 5.700 m², là nó chiếm hơn 1/3 tổng diện tích đất. Rồi cái dự án trước đây cũng vậy, cái dự án The Ten này nè, bên này nè anh chị. Đấy, thì cái phía trước cũng có một cái công viên nội khu. Thì qua đó chúng ta thấy được điều gì anh chị? Chúng ta thấy được là thành phố mới Bình Dương nói chung và BKMX Tokyo nói riêng á, thì cái quy hoạch cái mảng xanh nó rất là cao và cái mật độ xây dựng thấp, cho nên là cuộc sống ở đây nó rất là thoải mái và cái chất lượng cuộc sống nó rất là cao. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem thử là bên trong công viên này có cái gì anh chị nha. Chúng ta sẽ có một cái đường chạy bộ màu cam này nè anh chị thấy không? Đó, chạy suốt chiều dài của cái công viên luôn. Khu vực này thì chúng ta sẽ có một cái vườn cảnh quan nhỏ. Còn mé bên này á, cái chỗ này nè anh chị, thì khu này là khu thể dục ngoài trời. Thì chủ đầu tư sẽ bố trí những cái máy tập thể dục ngoài trời ở khu vực này. Ở đây chúng ta sẽ có một cái biểu tượng ở đây nè, ngay chỗ này. Và ở khu vực này thì chúng ta sẽ có một cái quảng trường đa năng. Thì có thể tổ chức những cái sự kiện ngoài trời, hoặc là buổi chiều chúng ta có thể ra đây chúng ta thư giãn, chúng ta đọc sách vân vân. Rồi ở cái khu vực này nè anh chị, thì phía sau những cái lùm cây này nè là một cái khu vui chơi trẻ em ngoài trời. Đó, rất là mát mẻ ở đây. Rồi kế bên cái khu vui chơi trẻ em này là một cái thảm cỏ thư giãn và lối đi cầu vồng. Này, chỗ này lối đi cầu vồng nè. Và ở phía bên này hai cái màu xanh xanh này anh chị, đó là hai sân đa năng. Thì sân này là sân chúng ta vừa có thể chơi bóng rổ và vừa có thể chơi cầu lông. Người ta vẽ mức sẵn này anh chị thấy không? Một môn là bóng rổ và môn mà cầu lông. Rồi về phần bên trong á, thì em sẽ không đi quá chi tiết để cho tiết kiệm thời gian của anh chị. Em chỉ đi qua một số những cái tiện ích chính để cho anh chị có thể hình dung được những cái tiện ích ở trong cái khu The Nest này nó có gì thôi ha. Trước tiên thì chắc là chúng ta xem qua một vài hình phối cảnh nha anh chị. Đó, đây là phối cảnh sảnh của tháp The West nè. Quá trời đẹp luôn đúng không anh chị? Rộng nữa, rất là rộng. Còn đây là sảnh thang máy, rồi khu vực hòm thư. Có thể nói là căn hộ này định vị ở một cái phân khúc không quá cao cấp, nhưng mà nhìn cái cách họ làm, nhìn những cái tiện ích này thì chúng ta cũng thấy là nó rất gì và này nọ đúng không anh chị? Rồi bây giờ chúng ta quay lại mặt bằng một chút xíu để chúng ta hình dung về không gian. Hồi nãy mình coi phối cảnh của sảnh lễ tân á, là cái phần này nè, cái phần màu cam này nè anh chị. Đó, cái đường này là đường Lý Thái Tổ, chúng ta đi vào đây và chúng ta đi vào cái khu vực sảnh lễ tân. Còn đi thẳng đây là lên trên cái chỗ để xe. Cái tiện ích tiếp theo á, là cái chỗ màu xanh này nè, ở bên tháp này cũng có, tháp này cũng có. Thì đó là phòng làm việc chung nha anh chị. Rồi đây là phối cảnh phòng làm việc chung nè. Không biết là anh chị cảm thấy như thế nào, nhưng mà đối với bản thân em là em thấy cái phòng làm việc chung này là một cái tiện ích nó cực kỳ quan trọng, cực kỳ cần thiết luôn ha. Nhưng mà chỉ những cái căn hộ sau này thì mới có thôi. Thì hôm trước em cũng đã vào phòng làm việc chung của bên căn hộ Glory kế bên cái The Nest này của cùng chủ đầu tư BKMX Tokyo luôn. Thì thật sự là vào nó đẹp lắm, nó thoáng mát mà nó đầy đủ tiện nghi cho mình làm việc luôn. Hiện tại thì em thấy là ngày càng có nhiều người á, người ta làm việc ở nhà mà nhiều khi làm việc hẳn ở nhà luôn thì có thể là nó sẽ bị mất tập trung, tại vì mình ở nhà mình quen thuộc quá. Thì nhiều khi mình cứ đi làm này làm kia mà mình mất tập trung, hoặc là đơn giản là cái căn nhà của mình nó không đủ diện tích để mình làm một cái phòng làm việc cho nó rộng rãi. Thì cái tiện ích phòng làm việc như thế này là một cái tiện ích nó thật sự hữu ích và nó vô cùng cần thiết. Rồi tiếp theo là một cái tiện ích tuy là nó nhỏ thôi nhưng mà nó thể hiện được cái sự chu đáo của chủ đầu tư. Đó là phòng giao nhận hàng, là cái phòng màu hồng này anh chị. Bên sảnh này có đúng không? Bên sảnh này cũng có nè, cái chỗ màu hồng nè. Đó, thì bây giờ cái hình ảnh rất là quen thuộc là những anh shipper ngồi ở dưới sảnh lễ tân của chung cư giao hàng đúng không? Thì ở đây họ bố trí luôn một cái phòng nhỏ như thế này để cho mấy ảnh là tha hồ là để hàng ở trên đây. Thì hiện tại là cái việc mua hàng online nó đã trở thành một cái nhu cầu thiết yếu rồi, hàng ngày luôn rồi. Cho nên là cái việc một chủ đầu tư bố trí một cái khu vực giao nhận hàng như thế này là thể hiện được cái sự chu đáo, cái sự tâm huyết của chủ đầu tư đối với cái trải nghiệm của khách hàng. Rồi cái phần màu cam này lớn này với lại cái phần màu cam lớn này, đó là khu vui chơi trẻ em của tòa nhà. Bên tháp này cũng có, tháp này cũng có, và có một cái khu rất là lớn ở bên tháp East á. Cái khu này là định hướng cho thương mại về vui chơi trẻ em, giống như là Kids Zona hay là Tiny World vậy đó anh chị. Thì giống như cái căn hộ bên này á là người ta định hướng cho người trẻ, mà người trẻ thì thường thường có con nhỏ đó, cho nên là họ rất là rõ ràng trong cái chuyện này là họ đã cố tình bố trí một cái tiện ích rất là phù hợp cho trẻ em ở đây. Rồi tiếp theo là cái phần màu hồng nhạt ở đây nè, đó là cái phòng gym và phòng yoga. Thì anh chị lưu ý là bên cái tháp West của chúng ta là phòng gym và yoga ở tầng trệt ha. Còn bên tháp East này nè thì
Phòng gym và yoga thì nằm trên tầng thượng. Kế bên cái phòng gym và yoga nó có một cái phòng nhỏ xíu ở đây nè anh chị thấy không? Nói chung là nhỏ nhỏ thôi, nó cũng 26 mét vuông á. Thì cái phòng này á là phòng em bé. Thật sự là ai mà có con nhỏ thì rất là biết ơn những cái người mà làm ra những cái phòng như thế này. Đó, cái phòng này là phòng mà thay tã em bé rồi đó anh chị. Thì cái mà chúng ta thấy là gì? Chúng ta thấy là người ta thực sự là có một cái mindset về cái sự tận tâm đối với khách hàng ở trong đầu, và cái đó là cái em thích đó. Nói chung là chủ đầu tư nào mà có cái mindset mà vì cái sự phục vụ với khách hàng á, là em thích chủ đầu tư đó. Và người Nhật các anh chị thì em thấy là cái mindset về cái sự phục vụ của họ rất là tốt luôn. Thì ai đã từng đi siêu thị Aeon rồi thì chắc chắn là sẽ rất là thích. Ví dụ giữ xe miễn phí nè, đúng không? Rồi mọi thứ nó đều rất là thoải mái. Bản thân em cũng là một cái fan của Aeon và hầu như là em đi Aeon rất là thường xuyên, mà lâu lâu có dịp đi qua những cái mall khác á, thì mình thấy cái sự khác biệt nó rõ ràng luôn. Tức là mình cảm thấy mình đi mall mình được phục vụ rất là chu đáo, còn tự nhiên mình đi qua cái mall khác á, mình cảm thấy như cái mindset của cái người làm cái mall đó là người ta cứ chăm lấy tiền của mình thôi. Cho nên là theo em thấy là sử dụng dịch vụ của những cái công ty mà cái mindset của người ta mà đẩy cái sự phục vụ lên hàng đầu á, thì mình cảm thấy nó rất là happy. Vì thế cho nên là em rất là tự tin là cái căn hộ The Nest này nè, sau khi mà bàn giao mà anh chị vô ở rồi đó, thì anh chị sẽ cảm thấy rất là thích. Rồi những cái phần màu vàng này nè anh chị, đây những phần vàng này là khu thương mại. Thì nhìn sơ vào thì chúng ta có thể thấy là bên tháp West, tháp bán trước nè anh chị lưu ý là cái tháp West này là sẽ bán trước trong tháng 4 này ha, còn tháp East này là có thể là tháng 7 mới triển khai. Thì tháp West này cái phần thương mại nó sẽ nhiều hơn so với cái tháp East. Thì hôm trước chủ đầu tư có chia sẻ là ở khu vực này, ở khu vực thương mại á, là sẽ có nhà trẻ nè, có nhà hàng fine dining nè, rồi có rạp chiếu phim nè. Thì rất có thể là những cái tiện ích đó sẽ nằm ở những cái khu thương mại này ha. Và đây là phối cảnh của khu thương mại tháp West nhìn từ ngoài đường vào. Tất nhiên là tháp East hay là tháp West thì đó thì cũng có những cái ưu điểm riêng, nhưng mà không phủ nhận là bên tháp West này nó cũng có những cái ưu điểm rất là vượt trội, đúng không anh chị? Cho nên nếu như mà anh chị đang cân nhắc về cái dự án này thì em thấy là tháp The West đó nó có những cái ưu điểm và nó ra ban đầu, cho nên là mức giá nó sẽ tốt hơn luôn đó. Nên là anh chị nhớ tìm hiểu sớm nha. Thì khi mà mình mua dự án á, thì mình mua sớm lúc nào nó cũng sẽ có lợi nhiều hơn so với mình mua trễ. Rồi bây giờ chúng ta cùng nói một chút xíu về kết cấu của hai cái tòa nhà để cho anh chị có thể hình dung được ha. Thì em thấy là theo quy hoạch của thành phố mới này á, thì hầu như là tất cả các căn hộ đều không có hầm. Thì The Nest của chúng ta cũng như vậy, không có hầm. Đó, tầng 1 thì mình vừa tìm hiểu xong. Tầng 2, tầng 3 là để xe, khu vực để xe. Tầng 4 ở bên tháp West á, đây tầng 4 thì sẽ là có tiện ích trên đó, có hồ bơi trên đó ha. Tí nữa mình tìm hiểu sâu hơn. Và tầng 5 ở bên tháp East á, thì cũng có tiện ích ở trên này. Rồi bên tháp West là từ tầng 6 nè cho đến tầng 15 đó là căn hộ điển hình. Và tầng 16 thì có 7 căn penthouse và một số căn hộ trên tầng 16. Và ở bên tháp East này thì trên tầng thượng, tầng 25 sẽ có tiện ích ở trên đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào chi tiết xem là cụ thể là cái tầng đó nó có những cái tiện ích gì. Đây chúng ta vô tầng 4 nè, tầng 4 của bên West nè. Đấy, chị thấy không? Đây. Đó, tầng 4 của bên West thì chúng ta sẽ có hồ bơi nè, khu vực bồn sục jacuzzi và hồ bơi trẻ em. Còn bên khu vực này thì chúng ta sẽ có vườn thư giãn nè, vườn thiền nè và sân chơi khám phá. Rồi bên tầng 5 của tháp East nè, thì chúng ta sẽ có một cái công viên ở đây nè, với sân chơi ngoài trời và vườn ánh sao. Rồi từ tầng 6 cho đến tầng 15 á, là căn hộ điển hình ở bên tháp West. Thì từ tầng 6 cho đến tầng 15 thì cái mặt bằng của nó sẽ giống như thế này. Đó, thì cụ thể là mỗi một tầng như vậy là chúng ta có 2 căn studio nè, là màu cam đậm nè. Rồi 2 căn một phòng ngủ nè, là màu cam nhạt hơn một chút xíu nè. Rồi 2 căn 2 phòng ngủ là 2 căn góc này. Rồi 3 cái căn góc màu xanh nhạt này là 3 căn 2+1. Đó là 2 phòng ngủ, 2 nhà vệ sinh và 1 phòng đa năng. Thì phòng đa năng đó thì cũng có thể làm phòng ngủ luôn nha anh chị. Và cái căn màu xanh đậm này là căn 3 phòng ngủ. Còn tất cả những cái căn còn lại là những căn có diện tích từ 50 tới 60 m2 là những căn 1+1. Thì nó có 2 biến thể là 1+1 và 1 WC, một nhà vệ sinh. Và 1+1 và 2 WC là những căn ở ngoài, những căn màu nhạt hơn nè. Rồi bây giờ chúng ta lên tầng trên cùng của tháp West là tầng 16. Tầng 16 thì cái bên trong, cái mặt bên trong thì cũng sẽ có những cái căn hộ điển hình giống như những cái tầng dưới. Nhưng mà riêng cái mặt ngoài là 7 căn penthouse với diện tích là từ 177 cho đến là 207 m2. Thì tiện đây em nói luôn, đó là những cái căn mà penthouse anh chị thì sẽ bàn giao thô. Tức là những cái căn hộ bình thường những căn hộ ở bên dưới thì sẽ bàn giao hoàn thiện cơ bản. Tí nữa em sẽ nói chi tiết hơn về các hoàn thiện cơ bản như thế nào. Còn những căn penthouse là những căn giao thô để cho khách hàng tự design theo cái thiết kế của mình.
Và đối với căn hộ The Nest này thì tiện ích là hai tháp này có thể dùng chung nha anh chị, có nghĩa là mình ở bên tháp East mình có thể qua sử dụng bên tháp West bình thường và ngược lại. Cho nên là chúng ta tìm hiểu luôn cái tầng 25 của bên tháp West là tháp East là nó có gì nha anh chị. Rồi trên tầng thượng thì chúng ta sẽ có một cái hồ bơi vô cực ở trên tầng 25. Thì đây hiện tại là hồ bơi vô cực trên cao nhất của thành phố mới Bình Dương. Rất là đẹp luôn anh chị xem qua phối cảnh nha. Và ở phía đối diện với hồ bơi đó là khu barbecue, khu tiệc nướng ngoài trời. Rồi chúng ta chuyển qua tấm hình này một chút xíu, tại vì trên đó không có thể hiện. Cái phần màu hồng này nè anh chị, đó là phòng gym và phòng yoga trên không, kế bên hồ bơi luôn ha, rất là đẹp luôn. Đó, đây là phối cảnh nè. Rồi phía bên đây của hồ bơi á, thì chúng ta sẽ có một cái phòng tiệc nhỏ, đó, rất là đẹp luôn anh chị, coi phối cảnh nè. Thì những cái phòng tiệc này chúng ta có thể tổ chức những cái buổi tiệc nhỏ giống như là sinh nhật, thôi nôi, đại tháng vân vân, hoặc là những cái buổi họp mặt á, thì chúng ta có thể tổ chức ở đây luôn, book ở đây luôn mà không cần phải đi đâu xa xôi, nó nằm ngay ở nhà mình luôn. Thì đây là layout của 8 loại căn hộ trong dự án The Nest anh chị. Thì anh chị có thể pause video lại để mà xem cái căn hộ mà mình đang quan tâm, hoặc là để hỗ trợ chi tiết nhất, chính xác nhất thì anh chị có thể liên hệ với em, thì em sẽ gửi cho anh chị cái layout cụ thể của cái căn mà anh chị đang quan tâm luôn. Tại vì ở đây nó có 8 loại căn hộ nhưng mà có tới 33 cái layout khác nhau tùy vào cái vị trí của căn hộ đó. Cho nên là để chính xác nhất thì anh chị có thể liên hệ với em ha. Số điện thoại của em là 0909 790109. Rồi ở phần tiếp theo thì có lẽ chúng ta nói sơ một chút xíu về vật liệu bàn giao của căn hộ hoàn thiện cơ bản của dự án The Nest anh chị ha. Thì những căn hộ ở đây sẽ được bàn giao hoàn thiện cơ bản, chưa bao gồm bếp, chưa bao gồm tủ âm tường và máy lạnh. Cụ thể là sàn của mình là lát gạch đầy đủ hết. Riêng trong phòng ngủ thì sẽ có lát gỗ của An Cường hoặc là tương đương. Tường thì tất cả tường sẽ được hoàn thiện và sơn nước. Trần thì cũng coi như là hoàn thiện xong hết, với hệ thống chiếu sáng cơ bản và hệ thống phòng cháy chữa cháy. Máy lạnh thì chưa có nhưng mà hệ thống ống dẫn thì đầy đủ rồi. Thì anh chị khi mà mình vào đó mình chỉ cần lắp máy lạnh của mình và cục nóng vô thôi. Toilet nhà vệ sinh của mình thì coi như là đầy đủ hết với thiết bị vệ sinh của Inax. Ngoài ra thì căn hộ cũng được trang bị máy nước nóng Federally nè, hệ thống video intercom của iPhone Nhật Bản nè, cửa chính thì của An Cường, cái khóa cửa chính là hiệu Kadas M5 của Đức, và cuối cùng là tất cả những cái cửa đi, cửa sổ vân vân thì đều có hoàn thiện cho mình. Và cuối cùng là chúng ta cùng nhau tìm hiểu cái phần quan trọng nhất, đó là phần giá bán và chính sách bán hàng. Mình vô thẳng vấn đề luôn nha anh chị. Thì đây là lịch vay ngân hàng. Đối với lịch vay thì chúng ta chỉ cần bỏ ra 20% giá trị căn hộ thôi khi mà ký hợp đồng mua bán là xong. Anh chị lưu ý là dự án này hiện tại thì mọi thủ tục pháp lý đều đã xong rồi và căn hộ đã thậm chí đã xây tới tầng 5 rồi. Cho nên là khi mà mình mua đó, mình chọn được căn là mình ký hợp đồng mua bán luôn, chứ không phải là ký hợp đồng cọc hay là hợp đồng góp vốn hay là này kia như những dự án khác. Cho nên là khi mua dự án này thì anh chị thật sự an tâm. Lịch ngân hàng đặc biệt ở chỗ là chừng nào nhận nhà thì chúng ta mới nhận nợ, có nghĩa là chừng nào chúng ta nhận nhà thì ngân hàng mới giải ngân vô cái phần cuối cùng đó để chúng ta nhận nhà. Tức là đối với những cái dự án khác á, thường là chủ đầu tư người ta nhận tiền trước, là mình thanh toán cái phần của mình, là ngân hàng giải ngân liền luôn, và lúc đó là chủ đầu tư người ta đã nhận được một cái số tiền 70% rồi. Nhưng mà đối với dự án The Nest này cũng như là dự án The Ten trước đó của chủ đầu tư BKMX Tokyo thì người ta thực sự chỉ nhận của mình có đúng 20% thôi. Thì thanh toán kiểu như thế này á, nó rất là nhẹ và nó rất là đỡ rủi ro cho khách hàng. Có nghĩa là với 400 triệu là chúng ta đã có thể sở hữu một căn studio ở đây rồi anh chị. Nếu mình mua căn 1 cộng á thì là mình cần tầm 500 triệu. Rồi căn 2 phòng ngủ 2 nhà vệ sinh á thì chúng ta cần khoảng 600 triệu, và căn 3 phòng ngủ thì chúng ta cần khoảng 750 triệu. Còn đây là lịch thanh toán chuẩn nè anh chị. Thì với lịch này thì chúng ta cũng sẽ thanh toán 20% đợt 1 như cái lịch ngân hàng. Và sau đó là mỗi tháng chúng ta thanh toán từ 3 đến 3.5% cho đến khi nhận nhà vào đúng 1 năm sau. Có nghĩa là từ tháng thứ 3 kể từ khi mình ký hợp đồng á, cho đến tháng thứ 11 là mình thanh toán tổng cộng chỉ có 30% nữa thôi. Có nghĩa là trước khi nhận nhà đó là chủ đầu tư chỉ thu của mình là 50% thôi. Thì cụ thể từng căn lịch thanh toán như thế nào á, thì anh chị có thể liên hệ với em. Mình đang quan tâm cái loại căn hộ nào thì em có thể tính giá ra lịch chuẩn cũng như là lịch ngân hàng để cho anh chị nghiên cứu ha. Tóm lại với mức giá 1,9 tỷ thì em thấy căn hộ The Nest là căn hộ đáng mua nhất trên thị trường hiện tại trong cái phân khúc giá này. Bởi vì thứ nhất là vị trí của nó cực kỳ tiềm năng luôn. The Nest nằm trong quy hoạch rất là đẹp 1.000 hectare của thành phố mới Bình Dương, và bây giờ là khu đô thị khoa học công nghệ đó, thì chính quyền thành phố rất là tập trung phát triển cái khu đô thị này. Cho nên chị khi mà mua bất động sản ở đây đó, không chỉ có một mình chủ đầu tư người ta tập trung nguồn lực người ta phát triển như em đã nói rồi đó, mà còn có nhà nước nè, rồi nhà trường nè, nhà doanh nghiệp nè, xung quanh rất là nhiều doanh nghiệp, thì phải cộng hưởng nhiều cái nguồn lực như vậy đó thì cái khu đô thị nó mới phát triển được. Không phải là mình đang mua bất động sản ở một nơi xa xôi nào đó mà không ai quan tâm. Nó là một cái khu trung tâm
mà rất là nhiều cái nguồn lực người ta đẩy vào đó người ta phát triển. Và đồng thời là cái khu Midori Park đã phát triển lâu rồi, bây giờ nó hình thành hết rồi và có cả siêu thị ông ngay phía dưới The Nest của mình luôn. Đó thì có thể nói là cái vị trí của nó cực kỳ tiềm năng luôn. Cái thứ hai nữa là chủ đầu tư uy tín đến từ Nhật Bản, với cái sự gọi là rất là nhiệt huyết và rất là cam kết. Họ đã có mặt ở đây 14 năm rồi và họ đã làm thiệt trong 14 năm qua. Chúng ta có thể nhìn vào những cái mà họ đã làm để mà chúng ta đánh giá được cái mức độ uy tín của họ rồi, chứ không phải là một chủ đầu tư mới hay là với những cái lời nói suông. Cái thứ ba nữa dành cho những anh chị mua cho thuê thì cái tỷ suất cho thuê ở đây hiện tại là lên tới 7%. Thực sự là chúng ta không thể tìm được một nơi nào khác có tỷ suất cho thuê hấp dẫn đến như vậy. Và điều này là anh chị hoàn toàn có thể kiểm chứng bằng cách là lên trang bất động sản.com.vn, chúng ta xem thực tế là những cái căn hộ ở đây cho thuê cái mức giá như thế nào. Cái lý do thứ tư dành cho những chị mua ở là cái môi trường sống ở đây nó rất là tuyệt vời. Khi mà dự án nằm trong cái khu đô thị phải nói là được quy hoạch đẹp bậc nhất ở Việt Nam, thì trước khi sáp nhập thì khu đô thị này đã từng 7 lần liên tiếp lọt vào top những thành phố thông minh nhất thế giới, và có những năm là top 1 luôn. Và nó cũng là cái đô thị TOD tiên phong và bài bản bậc nhất ở Việt Nam. Nếu như mà anh chị đã từng đi qua thành phố mới Bình Dương rồi thì anh chị sẽ đồng ý với em là cái cơ sở hạ tầng nó rất là tuyệt vời, đường xá cực kỳ rộng luôn, và thậm chí là còn chừa cái quỹ đất để mà làm metro đồ này kia. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái tầm nhìn của người ta rất là xa, và thực sự nó là một cái khu đô thị định hướng giao thông. Em thấy rất là nhiều những dự án sau này người ta làm cái định hướng giao thông này rất là nhiều, nhưng mà cái tiên phong và cái bài bản bậc nhất là cái khu thành phố mới Bình Dương này. Ngoài ra là quy hoạch về quy mô dân số cũng như là về mảng xanh là cực kỳ hài hòa luôn. Về phần mảng xanh anh chị thì có thể nói thành phố Bình Dương là một đô thị mà có mảng xanh nhiều bậc nhất ở Việt Nam luôn. Tức là bản thân không gian công cộng của thành phố Bình Dương nó đã nhiều mảng xanh rồi, và mảng xanh của riêng bản thân dự án nãy giờ em chia sẻ thì cũng nhiều luôn, và cái mật độ dân số cũng không quá cao. Đó, cho nên là cuộc sống nó sẽ rất là thoải mái, rất là tiện nghi, và nó cũng rất là hiện đại. Và một lý do nữa vì sao anh chị thật sự an tâm khi mà đầu tư dự án này, đó là dự án này đầu tư nó rất là an toàn, pháp lý cũng xong rồi, và hiện tại là công trình xây tới tầng 5 rồi. Cho nên mình bỏ tiền ra mình mua dự án này mình cảm thấy nó cực kỳ yên tâm. Và hiện tại là chủ đầu tư đang ưu đãi 50 triệu trừ ngay vào giá bán khi mà anh chị booking sớm. Và hiện tại thì em thấy thì cái lượng booking nó đã rất là nhiều rồi, 500-600 booking rồi. Và thậm chí là các bạn sale cũng booking để mà tự mình mua cái dự án này, tại vì thực sự nó quá tốt. Vì thế cho nên nếu anh chị đang quan tâm thì anh chị liên hệ sớm với em nha, để em có thể tư vấn chi tiết và giữ cái ưu đãi booking cho mình. Mình book càng sớm thì càng có lợi cho mình. Rất là cảm ơn anh chị đã dành thời gian coi video. Hẹn gặp lại anh chị trong những video lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại.